Khi đang vui vẻ ở hội quán, tôi bất ngờ thấy bạn gái cũ lẫn trong đám chân dài. Bước vào phòng, thế là tôi ngạo nghễ chỉ tay về phía cô ấy. Tôi thích người xấu xấu, có nét riêng. Tôi chọn cô này. Nhưng ngay giây tiếp theo, sếp tôi lao tới, tặng tôi một cú đập tường vang dội. Đó là lãnh đạo bên đối tác đấy. Hôm đó sếp mời vài người chúng tôi, những kỹ sư chính của dự án lớn, đi hộp đêm thư giãn chút. Vì là lần đầu tôi đến đây, tôi hơi ngại chọn bạn nữ. Quản lý marketing dẫn đội cười lấy lòng. Không sao, tôi gọi thêm vài cô nữa. Các sếp cứ từ từ chọn. Một lát sau, cửa phòng bật mở. Một người phụ nữ mặc vesti trắng tinh, đẩy cửa bước vào. Tôi nhìn kỹ lại. Trời à, chẳng phải Liễu Như Yên, bạn gái cũ của tôi sao? 2 năm trước cô ta đá tôi vì một gã béo giàu có. Giờ đúng là trời cao có mắt. Cô ta lại sa chân vào hộp đêm làm tiếp viên. Hôm nay tôi chính là khách hàng lớn, thượng đế của cô ta. Thế là tôi vung tay chỉ cô ấy. Quản lý, cô này, tôi chọn cô này. Quản lý marketing mỉm cười nhìn Liễu Như Yên, rồi quay sang nhìn tôi. Tôi nghe loáng thoáng họ thì thầm. Giây tiếp theo, sếp tôi lao tới, đập tường tôi một phát rõ to. Đó là lãnh đạo bên đối tác đấy. Tôi ngớ người, rồi sếp Trương nhiệt tình nắm tay cô ấy. Tổng giám đốc Lưu, cô đến rồi. Liễu Như Yên mỉm cười bắt tay sếp tôi. Quay sang nhìn tôi. Sếp Trương, nhân viên anh nhiệt tình ghê. Trẻ tuổi uống hơi nhiều. Tổng giám đốc Lưu đừng để bụng nhé. Sếp Trương vừa nói vừa liếc tôi một cái thật lực. Mặt xanh lè, tôi ôm mặt cười gượng. Tổng giám đốc Liễu, chào cô. Quản lý marketing thấy thế, khéo léo dẫn đám cô gái còn lại rời đi. Vậy là tôi thành gã duy nhất trong phòng. Không có bạn nữ đi kèm, xui xẻo hết sức. Nhưng Liễu Như Yên không định tha cho tôi dễ dàng. Đến lúc hát hò, cô ta chọn bài song ca nam nữ. Sếp Trương, tôi thấy nhân viên anh không có bạn hát cùng. Để anh ấy hát với tôi được không? Nói xong cô ta cười nhạt hỏi tôi. Được chứ? Được cái đầu cô, chẳng lẽ cô coi tôi là họ hàng xa à? Nhưng đối diện ánh mắt giết người của sếp, tôi đành nặn nụ cười nghề nghiệp. Dĩ nhiên được. Tổng giám đốc Lưu vui là được. Đàn ông phải biết có biết giãn. Vì mà cuối đâu. Có gì to tát đâu, người khác ông gái đẹp vui vẻ chơi đùa. Chỉ mình tôi thành trai bao miễn phí. Gào hát hết bài này đến bài khác bồi thường. Sau 5 bài liên tiếp, Liễu Như Yên cuối cùng cũng ngừng. Nhưng tôi vừa ngồi xuống, cô ta lại nâng ly rượu tới. Tiểu Phó đúng không? Hát hay lắm. Không phiền nếu uống với tôi vài ly làm ướt cổ họng chứ? Ai mà lấy rượu làm ướt họng chứ? Cô quyết bám tôi không buông đúng không? Nhưng sếp Trương chẳng quan tâm mấy chuyện đó. Mắt ông sáng lên, như vừa phát hiện ra châu lục mới. Tất nhiên không vấn đề gì. Tôi giới thiệu chút. Đây là Phó Tân, nhân viên kỹ thuật chủ chốt của công ty, dự án giao anh ấy. Cô yên tâm, đảm bảo ổn thỏa. Liễu Như Yên cười nhạt lắc lắc ly rượu. Ồ, anh Phó này trông đáng tin thật. Không giống loại người đâm sau lưng đâu. Tôi nghe ra cô ta đang mỉa mai. Dù sao ngày thứ 2 sau khi chia tay, cô ta bạc tình. Tin đồn về gu thẩm mỹ kỳ quái của cô ta lan khắp khoa. Đúng vậy, chính tôi lan truyền. Danh tiếng tan nát, cô ta đành phải nghỉ học. Sếp Trương đâu biết mối thâm thù này, vẫn ra sức khen tôi phẩm chất cao quý, kỹ thuật vững vàng, chẳng để ý nụ cười của tôi mèo mó hơn khóc. Trong bữa rượu, Liễu Như Yên lợi dụng cơ hội trả thù riêng, ép tôi uống tôi bến. Tôi suýt nữa ói ra. Dù vậy, sếp Trương vẫn nghiêm túc, bảo tôi đưa Liễu Như Yên về nhà. Trên taxi tôi ngủ quên. Tỉnh dậy thì đã ở ngoại ông phía Tây. Bác tài xế gọi tôi dậy. Anh bạn, nhà cậu ở đâu vậy? Tôi lái xe, gần 2 tiếng rồi đấy. Tôi tỉnh rượu hơn nửa. Cô gái lúc nãy xuống xe bảo tôi. Nhà cậu gần công viên ngoại ông phía Tây. Bảo tôi lái qua đây. Đến nơi thì gọi cậu dậy. Nhà tôi không ở đây. Nhà tôi ở phía đông, khu Phúc Gia Diên. Cô ta chơi tôi rồi. Bác chở tôi về lại nhé, được chứ? Vừa ngả lưng tôi đã thấy không ổn. Bác ơi, cô gái đó xuống xe ở đâu vậy? Cũng ở phía đông. Khu biệt thự Hà Quang. Cách Phúc Gia Duyên không xa. Trời ạ,
Cô ta cao tay thật. Ngày hôm sau, tôi cầm hóa đơn taxi 800 tệ đi báo sếp Trương. Ông nhìn hóa đơn, rồi nhìn tôi. Cậu tưởng tôi không biết à? Nhà cô ấy ở khu biệt thự phía đông. Giải thích thì dài lắm. Nhưng rồi, sếp Trương vẫn vui vẻ ký vào phiếu báo cáo. Tôi thấy Liễu Như Yên để ý cậu đấy. Chiếm lòng cô ấy đi. Công ty họ rớt chút việc ra. Đủ cho chúng ta ăn Tết no nê. Không phải cô ta hận tôi thấu xương sao? Tôi điên sao nổi mà tự đâm đầu vào. Sếp, việc này tôi không làm được. Sếp, tôi có bảo cậu ngủ với cô ấy đâu. Chỉ là bảo cậu để tâm đến nghiệp vụ. Lỡ hai người nảy sinh chút tình cảm. Cũng chẳng phải chuyện xấu, đúng không? Tôi thở dài. Tình cảm cá nhân thì không có, oán thù thì đầy ra đấy. Sếp Trương thấy tôi mặt mày khổ sở. Nghĩ tôi chê không lợi lộc. Được, tôi báo nhân sự ngay. Lương cậu tăng gấp đôi. Chốt được mấy dự án khác ở Ninh Thành. Thưởng cuối năm cũng gấp đôi. Trời ơi, không nể mặt tăng thì nể mặt thưởng. Chẳng nể mặt thưởng thì nể tình đồng nghiệp. Cùng lắm coi cô ta như khách hàng mà chiều chút thôi. Đang nghĩ vậy, Dư Quang thấy Liễu Như Yên bước tới. Sếp Trương, chào anh. Nghe nói người phụ trách dự án là anh Phó Tân. Sếp vội nhiệt tình chạy ra đón. Sếp mà cũng đích thân đến sao nổi. Sao không gọi tôi trước? Để tôi bảo tiểu phó xuống đón cô. Lúc này tôi mới biết. Liễu Như Yên giao dự án cho công ty chúng tôi. Người phải qua vận thành làm việc. Không ngoài dự đoán, sếp đẩy tôi ra làm người. Biết chuyện. Tôi dùng ánh mắt hỏi thăm cả nhà sếp 30 đời. Ông làm như không thấy. Cười tươi bảo tôi thu dọn đồ đạc. Đừng để lỡ việc báo cáo công tác. Lúc này Liễu Như Yên mỉm cười đưa tay về phía tôi. Anh Phó, trong thời gian dự án, mong anh chiếu cố nhiều. Nhưng đến công ty Liễu Như Yên, nhiệm vụ đầu tiên cô ta giao tôi lại là đi tiệm bánh ngọt nổi tiếng, mua món tráng miệng cô ta thích. Đến nơi tôi mới thấy, bên ngoài tiệm đông nghẹt người. Người xếp hàng ít cũng vài trăm. Đứng chưa được bao lâu, tôi đã lạnh cống cả người. Đã thế còn, bàng quang tôi sắp không chịu nổi. Tôi nói với anh chàng tóc vàng phía trước. Anh bạn, tôi thật sự nhịn không được nữa. Tôi đi vệ sinh chút. Tôi đứng sau anh nhé. Nhờ anh giữ chỗ. Anh ta nở nụ cười thân thiện, không sao. Đi đi anh bạn. Đợi tôi quay lại, muốn đứng lại chỗ cũ. Nhưng cô gái phía sau không chịu. Anh từ đâu ra vậy? Sao lại chen ngang thế? Không phải đâu cô ơi. Tôi vừa đứng sau anh bạn này mà. Tôi vội vàng giải thích. Thuận tay vỗ vai anh chàng tóc vàng một cái. Không ngờ anh ta đổi ngay thái độ. Làm gì làm gì? Đụng tay đụng chân hả? Tôi không quen anh đâu nhé. Chưa kịp mở miệng, cô gái kia lại ầm ĩ lên. Anh có biết xấu hổ không vậy? Định ăn vạ à? Tôi lời đôi co với cô ta. Quay sang hỏi anh chàng tóc vàng, anh bạn thì anh là sao? Anh nói gì đi chứ? Hắn liếc tôi từ đầu đến chân. Đốt tay trước ngực, thế này nhé. Tôi cho anh đứng chỗ tôi, nhưng phải đưa 500 tệ. Cô gái bên cạnh chen vào, không thích thì trả tiền mua đồ trong tay bọn tôi cũng được. Bánh ngọt nhỏ cộng thêm 100. Bánh lớn cộng thêm 500. Mua ít nhất 5 cái. Trời ơi, hóa ra tôi đụng phải dân phe vé rồi. Hai người này kẻ tung người hứng làm tôi bật cười. Sao không đi cướp luôn cho nhanh? Gã kia nheo mắt nhìn tôi. Anh bạn xếp hàng mua cho bạn gái đúng không? Chút tiền này cũng tiếc. Hắn vừa cười khẩy vừa nói với đám xung quanh. Keo kiệt thế này, cô nào xui 8 đời mới yêu anh ta. Hồi đó người ta chọn đại gia, đá anh ngay. Tôi vung tay cho đỡ cứng vì lạnh. Đạp chân vài cái. Giây sau tôi tung ngay một cú đấm trúng mặt hắn. Hắn bị tôi đánh quay một vòng. Nước miếng văng tứ tung. Cô gái bên cạnh hét toáng lên. Mấy gã trông như côn đồ xung quanh súng lại. Đám đông báo cảnh sát. Tôi và bọn họ cùng vào đồn. Cảnh sát bảo vì tôi ra tay trước, xem có hòa giải với đối phương được không. Lại nói với tôi bọn đó là đám lưu manh có tiền án. Không đáng để đôi co với chúng. Lúc này bộ đàm của cảnh sát vang lên. Ngoài kia báo có người đến đón tôi. Tôi bước ra, chạm mặt ngay Liễu Như Yên. Đám kia cũng nhìn thấy.
Còn huyết sáo chiêu. Ồ, bạn gái thằng ngố này xinh phết. Trời lạnh thế mà còn để lộ chân trắng. Đẹp mà cá tính ghê. Nghe anh đây, mau tìm đại gia đá thằng nghèo này đi. Tôi vừa định phản pháo. Liễu Như Yên đã bước tới, ngay trước mặt cảnh sát, tặng hắn một cái tát thật mạnh.